Mô hình nuôi cá trạch đồng trong bể xi măng tối ưu nhất. Nuôi cá trạch đồng trong bể xi măng đang trở thành một mô hình chăn nuôi đầy triển vọng tại Việt Nam, đặc biệt trong bối cảnh nông nghiệp hiện đại. Với giá trị kinh tế cao, thịt thơm ngon, giàu dinh dưỡng và nhu cầu thị trường ngày càng tăng, cá trạch đồng là lựa chọn lý tưởng cho bà con nông dân muốn phát triển kinh tế bền vững. Bài viết này sẽ cung cấp một hướng dẫn chi tiết, từ giới thiệu về loài cá trạch đồng, tập tính sinh học, thiết kế bể nuôi tối ưu, đến quy trình kỹ thuật nuôi hiện đại kết hợp kinh nghiệm thực tế, nhằm giúp bà con đạt năng suất cao nhất và hiệu quả kinh tế vượt trội. Giới thiệu về cá trạch đồng. Đặc điểm sinh học. Cá trạch đồng, Misgunus angulicaudatus, còn được gọi là cá trạch bùn hay sâm đất, là loài cá nước ngọt bản địa, phổ biến ở miền Bắc và miền Trung Việt Nam. Đây là loài cá có giá trị dinh dưỡng cao, chứa nhiều đạm, ít mỡ, thịt thơm ngon, xương mềm, được ưa chuộng trong ẩm thực nội địa và xuất khẩu sang các thị trường như Trung Quốc, Nhật Bản. Hình dạng, thân cá dài, dẹt dần về phía đuôi, màu xanh đậm hoặc đen xám, có các đốm vàng tròn hoặc bầu dục. Cá có 3 đến 5 râu quanh miệng, vây lưng có gai, vây ngực và hậu môn có các đốm đen nhỏ. Kích thước thương phẩm, trọng lượng trung bình 25 đến 40 g trên một con, dài 13 đến 15 cm, cá lớn có thể đạt 100 g trên một con, dài 20 cm. Khả năng thích nghi, cá trạch đồng có khả năng sống trong môi trường khắc nghiệt, chịu được nhiệt độ 15 đến 30 độ C, tối ưu 25 đến 27 độ C và có thể hô hấp qua mang, da hoặc ruột khi nước thiếu oxy. Tập tính sinh học. Hiểu rõ tập tính của cá trạch đồng là yếu tố then chốt để thiết kế bể nuôi và xây dựng quy trình chăn nuôi hiệu quả. Hoạt động ưa thích, cá trạch đồng sống ở tầng đáy, thích chui rúc vào bùn hoặc các vật thể trú ẩn. Chúng hoạt động mạnh vào ban đêm và không ưa ánh sáng mạnh. Môi trường sống, ưa nước sạch, không thích hợp với môi trường bùn đáy ô nhiễm chứa nhiều mùn bã hữu cơ. Trong tự nhiên, cá trạch đồng sống ở vùng nước nông như sông, ao, hồ, kênh mương. Thức ăn, cá trạch đồng ăn tạp. Khi còn nhỏ, chúng ăn động vật phù du, động vật đáy. Khi lớn, chúng chuyển sang ăn thực vật, mùn bã hữu cơ, cám gạo, khô đậu, cá tạp, ốc xay. Thời kỳ sinh trưởng, cá trạch đồng phát triển nhanh trong 3 đến 6 tháng đầu, đạt kích cỡ thương phẩm sau 5 đến 12 tháng tùy điều kiện nuôi. Sinh sản, cá đẻ trứng tự nhiên từ tháng 5 đến tháng 9, cần môi trường nước sạch và giá thể để đẻ. Giá trị kinh tế. Cá trạch đồng có giá bán dao động từ 100.000 đến 180.000 đồng trên 1 kg tùy thời điểm. Với mật độ nuôi 30 đến 50 con trên 1 mét vuông, tỷ lệ sống 80 đến 85%. Bà con có thể thu lãi từ 15 đến 160 triệu đồng trên 1 hecta cho một vụ, 4 đến 6 tháng, cao gấp 4 đến 6 lần so với nuôi cá truyền thống. Thiết kế bể nuôi xi măng tối ưu dựa trên tập tính cá trạch đồng. Để cá trạch đồng phát triển khỏe mạnh và nhanh chóng, bể xi măng cần được thiết kế phù hợp với tập tính sinh học của loài cá trạch. Dưới đây là các yếu tố cần lưu ý. Kích thước và diện tích bể. Diện tích, bể nên có diện tích 5 đến 10 mét vuông để dễ chăm sóc, quản lý và thu hoạch. Với hộ nhỏ, bể 5 mét vuông là lý tưởng, hộ lớn có thể xây nhiều bể 10 mét vuông. Độ sâu, mực nước trong bể không quá 1,2 mét, tối ưu là 0,7 đến 1 mét. Đáy bể nên có các hốc hoặc ống trú ẩn sâu 50 đến 60 cm để cá chui rúc. Hình dạng, bể hình chữ nhật, đáy hơi dốc về phía cống thoát nước để dễ vệ sinh. Hệ thống cấp thoát nước. Cống cấp nước lắp đặt ở một đầu bể, có lưới lọc để ngăn địch hại, cá tạp, côn trùng. Cống thoát nước đặt ở đầu đối diện, dưới đáy bể để dễ tháo nước và vệ sinh. Đảm bảo bể chủ động cấp thoát nước, không bị ngập mùa mưa. Thay nước, thay 20 đến 30% nước mỗi ngày hoặc 30 đến 50% nước 1 đến 2 lần trên một tuần để giữ nước sạch. Môi trường sống. Nhiệt độ, duy trì 25 đến 27 độ C, tối đa 15 đến 30 độ C. Lắp mái che bằng lưới lan hoặc tôn để tránh ánh nắng trực tiếp và giữ mát mùa hè. Độ pH, từ 7,5 đến 8,5, kiểm tra định kỳ bằng máy đo pH. Oxy hòa tan, lớn hơn 5 mg trên 1 lít, có thể lắp máy sục khí nếu mật độ nuôi cao. Giá thể trú ẩn, thả ống nhựa phi 60 mm, cắt đoạn 60 đến 80 cm, hoặc bó trà cây, mỗi bể cần 3 đến 5 ống trên 1 mét vuông. Thả bèo tây hoặc cây thủy sinh không chứa tinh dầu để tạo bóng mát và tăng sinh khối. Vật liệu và xử lý bể. Vật liệu, bể xây bằng xi măng, láng mịn, chống thấm. Trước khi sử dụng, rửa sạch bể bằng nước muối 3% hoặc vôi bột 7 đến 10 kg trên 100 mét vuông.
Xử lý môi trường, bón phân chuồng hoai mục 50 đến 100 kg trên 100 m2 hoặc phân hóa học để gây màu nước, tạo tảo và cung cấp oxy tự nhiên. Quy trình kỹ thuật nuôi cá trạch đồng trong bể xi măng. Dựa trên tập tính và kinh nghiệm thực tế, dưới đây là quy trình chi tiết để nuôi cá trạch đồng đạt năng suất cao. Bước 1. Chuẩn bị bể nuôi. Vệ sinh bể, tháo cạn nước, vét bùn đáy, bón vôi bột 7 đến 10 kg trên 100 m2, phơi khô 5 đến 7 ngày để diệt mầm bệnh. Cấp nước, lấy nước sạch qua lưới lọc, đạt độ sâu 70 cm. Gây màu nước bằng phân chuồng hoặc phân hóa học để tạo tảo. Lắp đặt giá thể, thả ống nhựa, trà cây, bèo tây để cá trú ẩn. Kiểm tra môi trường, đo nhiệt độ, pH, oxy hỏa tan trước khi thả giống. Bước 2. Chọn và thả giống. Chọn giống, mua cá giống từ trại uy tín, kích cỡ 4 đến 6 cm, 300 con trên 1 kg, khỏe mạnh, không xây sát, bơi lội linh hoạt, màu sắc tươi sáng. Xử lý giống, tắm giống bằng nước muối 3%, 10 đến 15 phút hoặc povidin 5 ml trên 1 mét khối nước để phòng bệnh. Mật độ thả 30 đến 50 con trên 1 m2, tương đương 10 đến 15 kg giống trên 100 m2. Với bể 5 m2, thả 150 đến 250 con, bể 10 m2 thả 300 đến 500 con. Thời điểm thả vào sáng sớm hoặc chiều mát, tránh ánh nắng mạnh. Bước 3. Chăm sóc và quản lý. Thức ăn. Loại thức ăn, sử dụng thức ăn công nghiệp, đạm 30 đến 35% khi cá nhỏ, giảm còn 20 đến 25% sau 30 ngày, kết hợp cá tạp, ốc xay, cám gạo, hồ đậu. Lượng thức ăn, 5 đến 8% trọng lượng thân cá ngày, chia 2 đến 4 bữa, 70 đến 80% vào chiều tối do cá ăn đêm. Bổ sung dinh dưỡng, trộn vitamin C 3 đến 5 g trên 1 kg thức ăn và men tiêu hóa 2 lần trên 1 tháng, mỗi lần 3 đến 5 ngày để tăng sức đề kháng. Quản lý nước. Thay nước 20 đến 30% mỗi ngày hoặc 30 đến 50% mỗi tuần. Sử dụng men vi sinh EM 5 đến 7 ngày trên một lần để phân hủy chất thải, giữ nước sạch. Kiểm tra pH, oxy, màu nước, xanh đọt chuối là lý tưởng, định kỳ. Theo dõi sức khỏe, quan sát hoạt động, tốc độ ăn, dấu hiệu bệnh, nấm, đốm đỏ, lở loét. Phát hiện bất thường, xử lý ngay. Bước 4. Phòng và trị bệnh. Phòng bệnh, giữ nước sạch, tránh ô nhiễm do thức ăn thừa. Bổ sung vitamin C và men tiêu hóa định kỳ. Thay nước và vệ sinh bể thường xuyên. Trị bệnh. Bệnh nấm, tắm cá bằng nước muối 3% hoặc cây emno 4, 20 g trên 1 mét khối nước, 10 đến 15 phút. Bệnh đường ruột, đốm đỏ, trộn kháng sinh doxycycline 0,2 đến 0,3 g trên 1 kg thức ăn hoặc oxytetracycline 2 đến 4 g trên 1 kg thức ăn trong 5 đến 7 ngày. Ngừng kháng sinh 15 ngày trước khi thu hoạch. Bước 5. Thu hoạch. Thời gian, sau 5 đến 12 tháng, cá đạt 25 đến 40 g trên một con, 30 đến 40 con trên 1 kg. Thu tỉa hoặc thu toàn bộ tùy nhu cầu thị trường. Cách thu hoạch, tháo cạn nước, dùng lưới mắt nhỏ để bắt cá. Với cá chui rúc, xẻ rãnh nhỏ, dẫn nước mới để cá tập trung vào rãnh, dễ thu hoạch. Bảo quản, cá trạch đồng có thể ướp đá để ngủ đông trong 5 tiếng, tiện vận chuyển đi xa. Ứng dụng công nghệ hiện đại trong nuôi cá trạch đồng. Để tối ưu hóa năng suất và giảm chi phí, bà con có thể áp dụng các công nghệ hiện đại sau. Hệ thống tuần hoàn nước, RAS, lọc và tái sử dụng nước, giảm tần suất thay nước, giữ môi trường ổn định. Chi phí đầu tư ban đầu khoảng 50 đến 100 triệu đồng trên 100 m2 nhưng tiết kiệm 30% chi phí nước và lao động. Máy sục khí, đảm bảo oxy hòa tan trên 5 mg trên 1 lít, đặc biệt khi nuôi mật độ cao, 50 đến 100 con trên 1 m2. Giá máy sục khí từ 2 đến 5 triệu đồng trên một máy. Máng ăn tự động, giảm lãng phí thức ăn, giữ nước sạch. Ông Vũ Đức Thiện, Ninh Bình đã áp dụng máng ăn tự động, tăng hiệu quả kinh tế 20% và tỷ lệ cá loại 1 đạt 85%. Chi phí chế tạo máng khoảng 500.000 đến 1 triệu đồng trên 1 m2. Men vi sinh EMA qua, phân hủy chất thải, giảm ô nhiễm, chi phí 50.000 đến 100.000 đồng trên 1 lít, dùng 5 đến 7 ngày trên một lần. Cảm biến đo môi trường, đo pH, oxy, nhiệt độ tự động, giá từ 3 đến 10 triệu đồng trên một bộ, giúp quản lý môi trường chính xác. Kinh nghiệm thực tế và bí quyết thành công. Dựa trên kinh nghiệm của các nông dân thành công và nghiên cứu từ chuyên gia nông nghiệp, dưới đây là những bí quyết nuôi cá trạch đồng hiệu quả. Kinh nghiệm từ nông dân. Ông Vũ Đức Thiện, Ninh Bình, với 10 ha nuôi cá trạch sụn,
ông thu 300 tấn trên một vụ, lãi 2 tỷ đồng trên một năm. Bí quyết là sử dụng máng ăn tự động, chọn giống lớn 1,5 đến 2 gam trên một con và nuôi mật độ cao 80 đến 120 con trên 1 mét vuông ở khu vực nước sạch. Ông Bùi Vĩnh Thái, An Giang, nuôi cá trạch đồng trong ao đất. Ông nhấn mạnh nước sạch và thông thoáng là yếu tố quan trọng. Ông thả bèo tây và dùng men vi sinh để giảm ô nhiễm, đạt tỷ lệ sống 85%. Trại cá Anh Hùng, Hậu Giang, chuyên cung cấp giống cá trạch lấu. Anh Hùng khuyên tắm giống bằng nước muối trước khi thả và bổ sung vitamin C định kỳ để tăng sức đề kháng. Lời khuyên từ chuyên gia. Trung tâm khuyến nông Bình Định, nuôi với mật độ 40 con trên 1 mét vuông, tỷ lệ sống trên 85%. Chọn giống từ trại uy tín, tránh giống đánh bắt bằng điện. Trung tâm giống nông nghiệp Lào Cai, cá trạch đồng thích nghi tốt với nhiệt độ 25 đến 27 độ C, cần thả giá thể trú ẩn và cho ăn vào chiều tối để tận dụng tập tính ăn đêm. Tin cậy, sử dụng men vi sinh Aqua và đạm chùn quế thủy phân để kích thích cá ăn, tăng trưởng nhanh hơn 20%. Bí quyết thành công. Chọn giống chất lượng, giống lớn 4 đến 6 cm, khỏe mạnh, giảm hao hụt. Giữ nước sạch, thay nước định kỳ, dùng men vi sinh, tránh thức ăn thừa. Cho ăn đúng cách, 70 đến 80% thức ăn vào chiều tối, bổ sung vitamin C và men tiêu hóa. Quản lý môi trường, đo pH, oxy, nhiệt độ thường xuyên, thả bèo tây và giá thể trú ẩn. Thu hoạch đúng thời điểm, thu khi giá cao, 100.000 đến 180.000 đồng trên 1 kg, thường vào dịp Tết hoặc mùa khô. Nuôi cá trạch đồng trong bể xi măng là mô hình kinh tế hiệu quả, dễ áp dụng, phù hợp với điều kiện nông nghiệp Việt Nam. Bằng cách thiết kế bể tối ưu, áp dụng kỹ thuật nuôi hiện đại và học hỏi kinh nghiệm thực tế, bà con có thể đạt năng suất cao, tỷ lệ sống 80 đến 85% và lợi nhuận đáng kể. Với sự hỗ trợ từ các công nghệ như hệ thống tuần hoàn nước, máng ăn tự động và men vi sinh, mô hình này không chỉ mang lại thu nhập ổn định mà còn góp phần phát triển nông nghiệp bền vững. Hãy bắt đầu ngay hôm nay để hái ra tiền từ cá trạch đồng. Lưu ý, để cập nhật thêm thông tin về kỹ thuật nuôi và giá giống, bà con có thể liên hệ các trung tâm khuyến nông địa phương. Nếu thấy hay, bà con hãy cho một like, chia sẻ và đăng ký ủng hộ kênh Bạn của Nhà Nông nhé. Cảm ơn bà con đã theo dõi, hẹn gặp lại trong video tiếp theo.